Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu thì hôm nay Diễm chia sẻ món bánh trung thu nướng nhân trà xanh. Nếu mà mình không thích làm nhân trà xanh, mình vẫn có thể làm nhân đậu xanh bình thường rất là ngon. Trong video này Diễm cũng chia sẻ cách tạo hình thành những chú heo con rất là dễ thương. Trong trường hợp mình không có khuôn bánh trung thu đó, thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh trung thu nướng rất là đơn giản và dễ làm này với Diễm nha. Mình đi chuẩn bị cái phần nhân trước, thì ở đây Diễm có đậu xanh đã nấu chín. Diễm nấu 200g đậu xanh với 500ml nước và 2g muối. Cái cách nấu thì Diễm để cái link trong cái phần miêu tả video nha. Bây giờ mình sẽ lấy một cái chảo để xào nhân mình bắt lên bếp. Sau đó mình cho vào 100g đường phèn, nếu mà mình không có thì mình dùng đường thường là 90g. Diễm cho vào 100ml nước ha. Và bây giờ mình làm cho cái phần đường này nó tan. Mình bật bếp lên nếu thấy mà cái lửa nó sôi quá thì mình hạ xuống bớt, tránh cho nước nó bốc hơi nhiều. Khi mà mình thấy đường nó tan hết mình nhắc khỏi bếp và mình cho ngay vô cái phần đậu xanh. Diễm cho vào 100g sữa đặc có đường ha. Như vậy làm cho cái nhân của mình nó ngon hơn nhiều lắm. Mình trộn lên cho thật là đều và mình cho vào máy mình xay. Diễm dùng máy xay cầm tay, mình xay sao cho nó thiệt là nhuyễn là được. Đó, nhuyễn như vậy. Thì nếu mà mình không có bột trà xanh hoặc là mình muốn làm cho em bé nhỏ ăn đó, thì mình sử dụng bột custard. Thì cái bột này nếu mà không có nữa thì mình sẽ thay bằng tinh bột bắp và tinh chất vani. Nếu mình dùng tinh bột bắp thì mình cũng dùng 10g và mình cho thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani nha. Còn đây là bột trà xanh mà Diễm dùng, thì cái trà xanh này mình Diễm mua ở trên một cái website của Na Uy ha. Cái link thì Diễm để trong phần miêu tả video. Cái bột trà xanh này thì cái mùi nó thơm và Diễm thấy cái màu thì nó cũng không có đậm lắm. Diễm dùng 10g nha. 10g thì Diễm thấy rất là vừa. Tiếp theo là 10g tinh bột bắp và mình sẽ cho nước vào, thì cái lượng nước Diễm cho là 40ml để mình giúp cho cái bột trà xanh và bột bắp mình nó tan, mình trộn vô nhân nó dễ dàng hơn. Mình khuấy ra cho thiệt là đều ha. Sau khi mà đều rồi thì mình cho ngược vào cái phần đậu xanh mình đã xay nhuyễn. Và tại vì cái lượng đậu xanh này nó nhiều và mình tránh cho cái bột trà xanh nó bị vón cục vì vậy Diễm sẽ rây lại. Mình rây lại cho nó thiệt là nhuyễn mình thì cái nhân của mình nó sẽ ngon. Sau đó mình bắt lên bếp và mình bật cái lửa trung bình ha. Mình khuấy cho thiệt là đều tay. Khi mà mình thấy cái nhân nó chuẩn bị sôi và cái hơi nước nó bốc lên nhiều thì mình cho dầu vào. Thì Diễm sử dụng dầu dừa, mình không có mình dùng dầu ăn cũng được. Diễm cho vô trước 30g. Cho dầu vào rồi thì mình khuấy thiệt là đều đến khi nào mà mình thấy không còn dầu nữa đó thì mình mới tiếp tục cho dầu thêm vào. Thì Diễm cho 20g dầu dừa còn lại. Và mình cũng để ở cái lửa trung bình và mình khuấy nhẹ tay liên tục thì khoảng từ 10 cho tới 15 phút Mình nên cân thì cái lượng nhân Diễm thấy chuẩn nhất là 720g nhân mình đã xào đạt thì mình cứ cân cái chảo đi, rồi mình sẽ cộng thêm cái lượng nhân đó. Mình cứ xào mà gần đạt như vậy nè, mình sờ vào mình không thấy còn dính tay thì mình bắt lên mình cân mình thấy đúng cái lượng như mình muốn thì mình nhắc khỏi bếp. Thì như Diễm nói, cái nhân Diễm xào đạt là 720g nha. Mình dùng màng bọc thực phẩm mình đậy lại tránh cho mặt nhân bị khô. Bây giờ mình đi làm cái phần bột. Diễm dùng mật ong để Diễm làm cái vỏ bánh. Nếu mà mình có nước đường thì mình dùng nước đường ha. Tại vì Diễm thấy mật ong nó tiện và nó cũng bổ dưỡng đó. Thì Diễm cân ra đây 200g mật ong. Nếu nước đường thì cũng tùy cái nước đường nó loãng hay nó đặc thì cái lúc mà trộn bột mình sẽ điều chỉnh lại. Diễm cho vào 30g dầu ăn ha. Và 30g bột custard, nếu mà mình không có thì mình thay bằng 30g bột bắp và 1,5 muỗng cà phê tinh chất vani. Mình trộn lên cho thiệt là đều hết như vậy nè thì bắt đầu mình mới cho bột mì vào. Thì bột mì Diễm sử dụng bột mì đa dụng. Nếu mà ở Việt Nam thì mình sử dụng bột mì số 11. Thì lượng bột mì nó từ 220 cho tới 250g. Đầu tiên mình sẽ cho vào 2/3 cái lượng bột mì trước ha. Mình khuấy lên cho nó thấm đều tí xíu. Đó, khi mà mình thấy nó trộn đều như vậy nè thì mình cho tiếp từ từ cái phần bột mì còn lại. Mình không có nên cho hết một lượt để tránh cho bột của mình nó bị khô đó.
Diễm thì Diễm dùng cái lượng bột mì này là chính xác là 240g nha, với cái chai mật ong mà Diễm có quay hình lại đó. Sau khi mình thấm đều thì mình đeo bao tay vào và mình nhồi, mình cứ bóp nhẹ nhàng như vậy nè, đừng có bóp chặt quá thì nó bị nhão đó, nên đeo bao tay để cái bột nó không có bị dính. Và mình nhồi trong khoảng 1 phút rất là nhanh. Khi mà mình thấy nó mềm ra và nó thấm đều hết, nó không còn có cái bột khô thì mình ngưng. Đó, cái bột mà khi Diễm nhồi xong thì nó nhìn như vậy. Mình xem kỹ giùm Diễm thì Diễm thấy rất là ngon. Bây giờ mình đi lấy cái màng bọc thực phẩm, mình đậy cái bột lại và mình để cho bột nó nghỉ trong vòng 30 phút thì mình mang mình nặn bánh được. Nhưng sau khi nó nguội được tí xíu thì bây giờ mình vo viên, thì lúc mà mình cầm lên nó hơi khô thì mình sẽ giống như mình miết, mình nhồi nó tí xíu thì mình thấy nó sẽ dẻo dai lại. Và mình chia cái nhân ra làm 12 phần bằng nhau, mỗi phần là 60g. Mình vo lợi cho thiệt là tròn đó là như vậy. Vo viên nhân xong nếu mà mình không làm liền thì mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy kín lại tránh cho nhân nó bị khô. Còn Diễm thì Diễm làm liền luôn. Diễm lấy cục bột này là 32g nha. Xe lại cho thiệt là tròn, rồi mình dùng cái mu bàn tay của mình mình ấn dẹp. Mình không cần dùng cái cây để mình cán mình đeo bao tay vào như vậy mình làm được, và mình không cần phải dùng bột áo. Mình không nên ấn cho bột nó dẹp quá thì lúc mình gói nó sẽ không có đẹp. Đó, mình để cái viên nhân vô ngay giữa, úp ngược lại và mình lấy nhẹ nhàng ra tại cái bột này nó cũng hơi mềm. Và lúc này mình cứ ép cho cái miếng bột nó sát vào cái viên nhân, thì khi mà mình nướng xong cái bột nó không có bị phồng lên, nó tách khỏi cái nhân. Rồi sau đó mình lật lại và mình cứ nhẹ nhàng, mình vừa xoay rồi mình vừa kéo cái bột cho nó phủ hết cái phần nhân là được. Thì nếu mà mình làm bánh mà có khuôn thì mình cứ theo một cái tỷ lệ là 2 nhân và 1 bột và mình làm nha. Đó, sau khi mà kín rồi thì Diễm xe lại cho thiệt là tròn. Và Diễm lấy cái tờ giấy nướng bánh Diễm cắt nhỏ, Diễm để cái viên bột lên. Bột sau khi mà vo viên xong thì mình đi tạo hình. Nếu mà mình dùng khuôn mình đóng thì mình nên dùng bột áo để tránh cho bánh nó bị dính vào khuôn. Còn Diễm tạo hình nó không dùng khuôn nên mình không có cần thoa bột áo lên. Lấy một cái miếng bột thiệt là ít khoảng từ 1 tới 2g mình xe lại cho thiệt là tròn. Dùng cái ngón tay mình ấn dẹp để mình tạo cái lỗ mũi của con heo. Mình làm thêm một viên bột tròn nữa, rồi mình cũng ấn dẹp và cái phần dưới của viên bột mình ấn cho nó mỏng hơn tí xíu để mình làm cái lỗ tai. Thì lúc mà mình gắn lên mình cứ canh làm sao cho nó cân đối là được Thấy như vậy chứ Diễm thấy cũng dễ lắm. Hồi lúc mà nhìn thì Diễm nghĩ chắc khó, nhưng mà tới hồi mình làm thì mình thấy nó không có khó như là mình nghĩ. Mình dùng tí xíu màu nâu và lấy một cái cục bột không có cần nhiều, mình pha ra để mình làm 2 cái mắt của con heo đó. Mình nhồi khi nào mà mình thấy cái bột nó đều hết là được, và mình lấy một cái phần bột rất là nhỏ luôn mình xe cho tròn. Mình dùng cái cây tăm mình lấy mình dán lên cho nó dễ tại nó nhỏ quá đi. Nó cho vào thì mình ấn cho nó dẹp dẹp. Bên đây cũng vậy luôn. Và mình dùng cái đầu tăm mình xe thành 2 cái lỗ mũi của con heo. Vậy là mình xong. Rồi bây giờ mình đi làm nóng lò nha. Thì Diễm làm nóng lò 2 lửa trên và dưới, mình không bật quạt. Nhiệt độ là 210 độ C, 410 độ F Sau khi lò nó nóng rồi thì mình sẽ mang mình đi nướng liền. Thì mình đặt cái dĩa bánh này ở ngay cái rãnh giữa của lò nướng luôn. Mình nướng bánh ở cái nhiệt độ là 210 độ C, 410 độ F từ 10 cho tới 12 phút. Thì cũng tùy cái nhiệt độ của lò nhà mình mình nướng tới khi nào mà mình thấy là cái vỏ bánh nó chuyển sang màu đục và nó hơi vàng, mình nướng cho nó chín luôn lúc này. Khi mà mình quan sát mình thấy cái bánh nó hơi vàng trên cái lỗ tai và nó đục hết thì mình lấy bánh ra liền. Lấy ra thì mình dùng cái bình phun nước mình phun đều hết mặt bánh luôn nha. Nếu mà mình không có bình phun thì mình chuẩn bị một cái thau nước lạnh và mình nhúng bánh vào nước lạnh, sau đó mình để lên trên một cái vỉ cho cái bánh nó khô ráo Còn nếu mà mình phun thì nó mau khô hơn, thì mình để nguyên như vậy, mình để cho bánh nó nguội. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái trứng để mình phết. Thì Diễm có một cái lòng đỏ trứng gà. Diễm cho vào 1 muỗng canh nước thì nó khoảng 15g hay là 15ml 1/2 muỗng canh dầu mè thì nó khoảng 5g. Nếu không có thì mình dùng dầu ăn. Mình khuấy lên cho thiệt là đều
kiểm tra, mình sờ vào mình thấy cái bánh của mình nó đã nguội rồi. Thì bây giờ mình phết trứng lên. Mình phết một cái lớp mỏng thôi nha, đừng có phết dày quá thì làm cho cái bánh của mình nó bị cái màu nó không có được đẹp á. Sau khi phết trứng xong hết rồi á, thì mình đem mình nướng thêm một lần nữa. Mình cũng đặt bánh ở rãnh giữa của lò, nhiệt độ là 210 độ C, 410 độ F từ 8 tới 10 phút. Mình thấy cái bánh của mình lúc này á, nó sẽ nở hơn một tí xíu nữa và nó vàng thiệt vàng á, nó vàng đều á, thì mình lấy ra. Lấy bánh ra rồi á, thì mình sẽ để cho bánh nó nguội nha. Bánh thật nguội rồi á, thì mình mới cất vào trong hộp. Thì để bảo quản bánh này mình để trong cái hộp kính, hoặc là nếu mà mình có những cái hộp bánh trung thu thì mình cho vào. Khi cho bánh vào hộp thì mình nên để những cái khoảng trống ha, đừng có xếp bánh dày đặc quá thì cái bánh của mình nó dễ bị ẩm và nó mau hư hơn. Đó, Diễm để như vậy. Nếu mà mình có cái gối hút ẩm thì mình cho vào thì cái bánh của mình sẽ giữ được càng lâu nữa. Bánh này vừa nướng xong thì cái vỏ nó hơi cứng, nhưng mà mình để sang 1 ngày thôi thì mình thấy cái vỏ nó mềm hơn nhiều. Đây là bánh mà Diễm để được 1 ngày nè, thì mình thấy bắt đầu cái vỏ bánh nó chuyển sang cái màu vàng hơn và nó cũng mềm hơn nữa. Khi mà mình thấy cái vỏ bánh nó mềm rồi mình nên bảo quản bánh ở trong tủ lạnh thì được khoảng 2 tuần khi ăn thì mình hâm lại thì Diễm thấy nó ngon hơn. Nếu mà mình để cái nhiệt độ phòng thì được từ 5 cho tới 7 ngày tại vì nhân nhuyễn mình không có để lâu như là cái nhân thập cẩm được. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh trung thu nướng. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.